Vào ngày 6 tháng 8 năm 2024, một vụ bê bối liên quan đến Suga, thành viên nhóm nhạc BTS, đã làm dậy sóng cộng đồng mạng và gây ra nhiều ý kiến trái chiều. Nhưng dường như có điều gì đó bất thường trong cách truyền thông tiếp cận vụ việc này. Là một thành viên của BTS, nhóm nhạc toàn cầu với mức độ nổi tiếng vượt xa biên giới Hàn Quốc. Chính vì vậy, khi có bất kỳ vấn đề nào liên quan đến Suga, đều thu hút sự chú ý rất lớn. Tuy nhiên, khi nhìn sâu hơn, một số người đặt câu hỏi liệu có những bí ẩn nào đang được che giấu phía sau vụ bê bối này. Thế giới K-pop vốn được biết đến với sự hỗn loạn ngầm, nơi mà tiền bạc và quyền lực thường là những yếu tố chi phối. Trên thực tế, Hàn Quốc đã từng chứng kiến không ít trường hợp các vụ bê bối của người nổi tiếng được sử dụng để đánh lạc hướng dư luận khỏi những vấn đề lớn hơn, chẳng hạn như các scandal chính trị hay những sự cố liên quan đến các chaebol quyền lực. Trong bối cảnh đó, sự cố liên quan đến chiếc xe điện của Suga có thể chỉ là con tốt thí mạng nhằm che đậy một câu chuyện chấn động hơn. Phải chăng vụ việc này cũng không nằm ngoài quy luật đó? Liệu có những bí mật nào đang ẩn giấu phía sau những ồn ào này? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta cần đi sâu tìm hiểu. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu thích phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi câu chuyện ngày hôm nay nhé. Theo những thông tin được công bố, sự việc bắt nguồn khi Suga đang di chuyển trên chiếc xe điện của mình thì bị ngã, và một cảnh sát gần đó đã đến hỗ trợ anh đứng dậy. Sau đó yêu cầu anh kiểm tra nồng độ cồn. Sau đó, vụ bê bối của Suga bất ngờ trở nên nghiêm trọng hơn, khi vào tối thứ Tư ngày 7 tháng 8, sự cố này vẫn đang trong quá trình điều tra, thì đến sáng thứ Năm ngày 8 tháng 8, một điều tra viên đã được phát hiện tử vong. Điều tra viên này, người có họ là Kim, 51 tuổi, đang xử lý một vụ án nhạy cảm liên quan đến phu nhân của Tổng thống Hàn Quốc, Kim Keon-hee, và chiếc túi Dior gây tranh cãi của bà. Nhưng điều đáng nói là, chỉ một ngày sau vụ việc của Suga, điều tra viên này lại qua đời một cách bí ẩn, và điều này không nhận được sự chú ý đúng mức. Điều này đặt ra nhiều nghi vấn khi dư luận lại tập trung công kích Suga thay vì tìm hiểu về cái chết kỳ lạ của ông Kim. Được biết, ông Kim giữ một vai trò quan trọng trong Ủy ban chống tham nhũng và dân quyền, một cơ quan được thành lập từ năm 2008 để điều tra các vụ tham nhũng và tiếp nhận khiếu nại từ công chúng. Tuy nhiên, danh tính đầy đủ của ông thậm chí còn không được công bố. Đây là một điều bất thường, bởi ông không chỉ là một điều tra viên bình thường, mà còn chịu trách nhiệm về các cáo buộc nhằm vào vợ Tổng thống. Liệu cái chết của ông có phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên, hay là một phần của âm mưu lớn hơn? Buổi sáng thứ Năm, vào khoảng 9 giờ 50 phút, các đồng nghiệp của ông Kim không thấy ông đến làm việc như thường lệ. Họ cố liên lạc qua điện thoại nhưng không nhận được hồi đáp, nên đã quyết định đến căn hộ của ông để kiểm tra. Tại đây, họ phát hiện ông đã qua đời trong phòng ngủ. Bên cạnh là một tờ giấy nhắn. Tuy nhiên, nội dung của tờ giấy này chưa bao giờ được công bố chi tiết. Cảnh sát chỉ tuyên bố sơ sài rằng ông Kim có thể đã cảm thấy áp lực tâm lý nặng nề từ vụ án ông đang điều tra, và vì tình trạng sức khỏe kém, ông đã chọn cách tự kết liễu để ra đi trong yên bình. Nhưng thật khó để không nghi ngờ, đặc biệt là khi cảnh sát và công tố viên nhanh chóng khép lại vụ án, không xem xét khả năng đây là một vụ ám sát. Liệu ông Kim thực sự chọn cách tự kết thúc cuộc đời, hay ông đã bị buộc phải im lặng vĩnh viễn? Những câu hỏi này càng làm dấy lên mối lo ngại rằng vụ bê bối của Suga chỉ là một phần nhỏ trong một bức tranh rộng lớn hơn, nơi những kẻ nắm quyền lực có thể làm lu mờ sự thật và sử dụng dư luận như một công cụ để thao túng. Vậy, liệu sự thật đằng sau sự ra đi của ông Kim có được phơi bày hay sẽ mãi bị vùi lấp? Cảnh sát tuyên bố rằng không có bằng chứng nào cho thấy ông Kim bị sát hại. Họ cũng đã lắng nghe ý kiến từ gia đình nạn nhân, nhưng lời giải thích này dường như không làm dịu đi nỗi đau của những người thân trong gia đình ông Kim. Tại đám tang, gia đình ông không chỉ đau khổ vì mất đi người thân yêu, mà còn chịu đựng sự uất ức vì cảm giác rằng sự thật đang bị che đậy. Tình hình trở nên đáng ngờ hơn khi xem xét đến bối cảnh chính trị mà ông Kim đang phải đối mặt. Ông là người điều tra trực tiếp vụ liên quan đến phu nhân Tổng thống và các thủ lĩnh phe đối lập. Điều này biến ông trở thành một nhân vật nguy hiểm trong mắt những người có quyền lực. Ông Kim được nhiều người đánh giá là một người điều tra viên dũng cảm, dám chống lại những thế lực chính trị lớn. Nhưng cái giá phải trả cho sự dũng cảm này là quá đắt, khi những người thân cận với ông dần dần biến mất.
và giờ đến lượt chính ông cũng trở thành nạn nhân. Mọi chuyện bắt nguồn từ một món đồ tưởng như vô hại, chiếc túi Dior. Tuy chỉ là một chiếc túi xách, nhưng nó là biểu tượng của quyền lực và sự xa xỉ. Chiếc túi này trở thành tâm điểm vì nó đại diện cho những lạm dụng quyền lực và đặc quyền trong giới chính trị. Hàn Quốc được biết đến như một nước Cộng hòa Dân chủ, là nơi người dân có quyền tham gia vào các quyết định quốc gia thông qua bầu cử. Nhưng trong thực tế, liệu có phải quyền lực và sự minh bạch luôn được tôn trọng? Chúng ta cần quay lại với chiếc túi Dior. Đó là một phiên bản Lady Dior Class sang trọng, được làm từ chất liệu da bê mềm mại, bền bỉ và có màu xanh lam thanh lịch. Đây là một món đồ hoàn hảo cho sự quý phái của đệ nhất phu nhân, bất kể bà theo phong cách thời trang nào. Tuy nhiên, vấn đề nằm ở chỗ chiếc túi này không phải do bà tự mua, mà có ai đó đã đưa nó vào tay bà. Và từ đây, câu chuyện trở nên mâu thuẫn hơn khi một nhân vật đáng chú ý xuất hiện, Mr. Choi. Mr. Choi, một mục sư người Mỹ gốc Hàn, hiện đang sống tại Hàn Quốc, nổi tiếng là người mà bất kỳ ai có quốc tịch Mỹ và gặp rắc rối tại Hàn Quốc đều tìm đến để nhờ giúp đỡ. Nhưng điều đáng chú ý hơn cả là ông rất thích tham gia vào các hoạt động chính trị. Thậm chí, không chỉ riêng ông Choi, nhiều người Mỹ gốc Hàn khác cũng có xu hướng can thiệp sâu vào chính trị Hàn Quốc, dù họ mang quốc tịch Mỹ và chỉ sinh sống tại Hàn Quốc một thời gian. Điều này đặt ra một nghi vấn: liệu họ đang hành động vì lợi ích cá nhân hay có động cơ nào khác? Câu chuyện về chiếc túi Dior đã kéo dài từ tháng 9 năm 2022, khi một sự kiện chấn động xảy ra. Mr. Choi đã lén đặt camera giấu kín trong một chiếc đồng hồ để ghi lại cảnh đệ nhất phu nhân nhận hối lộ chiếc túi này. Đáng chú ý, sự việc xảy ra chỉ vài tháng sau khi Tổng thống Yoon Suk Yeol nhậm chức. Mr. Choi thực hiện đoạn video bí mật này, đã đăng tải nó lên YouTube trên kênh Voice of Seoul, kèm theo cả hình ảnh và bản ghi âm. Đoạn phim không chỉ nhắm vào đệ nhất phu nhân, mà còn ám chỉ cả sự nghi ngờ hướng đến ứng cử viên tổng thống lúc bấy giờ là ông Yoon Suk Yeol. Họ bày tỏ lo ngại về ông và người vợ, cho rằng cả hai không phù hợp với vị trí quyền lực tối cao như vậy. Trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2022, chiến dịch tranh cử diễn ra căng thẳng và gay cấn, không khác gì bầu cử tại Mỹ. Những thông tin bất lợi lan truyền có thể làm lợi cho các đối thủ, nhưng cũng đồng thời khiến cho người trong cuộc trở thành nạn nhân của các chiêu trò chính trị. Điều đáng nói là đệ nhất phu nhân dường như không nhận thức được sự nghiêm trọng của vụ việc này. Bà Kim Keon-hee không biết rằng mình đã trở thành mục tiêu để bôi nhọ danh tiếng của chồng. Và chiếc túi Dior cũng biến thành biểu tượng của sự tranh chấp quyền lực ngầm trong chính trường Hàn Quốc. Cuộc ghi âm gây tranh cãi kéo dài suốt 7 tiếng đồng hồ. Trong đó, đệ nhất phu nhân đã nói rất nhiều, chủ yếu xoay quanh vai trò của một pháp sư trong cuộc sống của bà và chồng. Bà tiết lộ rằng cả hai vợ chồng đã nhờ đến sự hỗ trợ của pháp sư để vượt qua nhiều khó khăn. Thậm chí nhắc đến việc họ đều mang số cô độc, nhưng khi gặp nhau, định mệnh đã thay đổi. Đáng chú ý hơn, bà còn bàn về khả năng tái đắc cử của chồng, tạo nên một chuỗi câu chuyện ly kỳ và đầy bí ẩn. Đặc biệt, dư luận không khỏi bất ngờ khi pháp sư này có thể ra vào khu vực dân cư trong khu phức hợp văn phòng tổng thống một cách dễ dàng, điều vốn không thể xảy ra trong môi trường an ninh nghiêm ngặt như vậy. Khi đoạn phim ghi lại những lời nói của đệ nhất phu nhân được đăng tải lên kênh YouTube Voice of Seoul vào tháng 11 năm 2022, nó ngay lập tức tạo nên làn sóng phản đối dữ dội trong công chúng. Nhiều người bày tỏ sự bất mãn vì hành vi được cho là lợi dụng quyền lực của bà. Đoạn video này thực ra đã được quay từ tháng 9 cùng năm và hé lộ một món quà xa xỉ, chiếc túi Dior trị giá 2.250 đô la. Trong khi quy định chính thức không cho phép nhận quà có giá trị vượt quá 750 đô la. Vụ việc này nhanh chóng trở thành tâm điểm chú ý, làm bùng nổ tranh luận về đạo đức và tính minh bạch trong chính quyền. Điều đáng nói ở đây là sự việc với chiếc túi Dior không phải lần đầu. Trước đó, vào tháng 6 năm 2022, mục sư Choi cũng từng đến gặp đệ nhất phu nhân và đưa bà một món quà hối lộ khác, bộ mỹ phẩm Chanel trị giá 1.500 đô la. Bà đã chấp nhận món quà này một cách dễ dàng, không chút ngần ngại. Điều này có thể lý giải vì sao đoạn video liên quan đến chiếc túi Dior sau đó lại xuất hiện. Mục đích của Mr. Choi là để tiếp tục phơi bày các hành vi đáng ngờ này. Nhưng thứ khiến dư luận Hàn Quốc phẫn nộ không chỉ là việc đệ nhất phu nhân nhận những món đồ xa xỉ. Người ta bức xúc hơn khi nghe lời kể từ mục sư Choi rằng ngay trong lần ông đến thăm,
bà nhận hàng loạt cuộc điện thoại từ khắp nơi. Sau khi chính quyền của Tổng thống Yoon mới chỉ thành lập được 1 tháng, tất cả những người đã gọi điện hôm đó đều lần lượt được bổ nhiệm vào các vị trí trong chính phủ. Mục sư còn chứng kiến trực tiếp việc đệ nhất phu nhân tham gia vào quá trình bổ nhiệm nhân sự, thậm chí ngăn cản một số người ứng cử chỉ dựa trên ý kiến cá nhân. Đáng ngạc nhiên là Tổng thống Yoon Suk Yeol hầu như không phản đối mà chỉ đồng tình theo ý vợ mình. Tình huống này thực sự gây chấn động, bởi đệ nhất phu nhân không phải là một quan chức được lựa chọn dựa trên sự tín nhiệm, nhưng lại có sức ảnh hưởng lớn đến các quyết định của chính phủ. Đáng lo ngại hơn, sự ảnh hưởng của pháp sư trong việc chỉ dẫn và hỗ trợ bà khiến nhiều người nghi ngờ về tính minh bạch trong hoạt động chính trị. Đây cũng có thể là lý do mà mục sư Choi quyết định quay trở lại để ghi hình sự việc liên quan đến chiếc túi Dior. Hành động này nhằm thu thập bằng chứng rõ ràng nhất cho cáo buộc nhận hối lộ của đệ nhất phu nhân. Sau khi đoạn video được công khai, cơ quan chống tham nhũng đã bắt đầu một cuộc điều tra kéo dài. Tuy nhiên, đến tháng 6 năm 2024, cơ quan này tuyên bố không tìm thấy bằng chứng nào đủ để kết tội và khép lại vụ án dựa trên các yếu tố kỹ thuật. Tuyên bố chính thức khẳng định rằng không có hành vi hối lộ nào xảy ra, đồng thời nêu rõ luật pháp chỉ áp dụng các quy định về hối lộ và tham nhũng cho các quan chức được bầu cử, không bao gồm vợ hoặc chồng của họ. Kết luận này đã khiến người dân đất nước Hàn Quốc thất vọng, làm bùng nổ những tranh cãi gay gắt về việc liệu có sự lạm dụng quyền lực và sự bất công trong hệ thống chính trị hay không. Vụ việc khiến dư luận Hàn Quốc phẫn nộ bởi trong những trường hợp tham nhũng hay hối lộ, các bà vợ của các quan chức thường là đối tượng quan trọng cần được điều tra. Lý do là vì những quan chức nắm quyền lực thường cố gắng giữ vững hình ảnh bề ngoài, và những món quà hối lộ thường được chuyển qua tay các phu nhân. Những người đưa hối lộ hiếm khi liên lạc trực tiếp với các ông lớn, mà thay vào đó, họ sẽ tìm đến các bà vợ, biến các phu nhân thành những người trung gian trong các giao dịch mờ ám. Đây chính là lỗ hổng trong hệ thống giám sát chống tham nhũng, và cũng là một vấn đề nhức nhối, bởi ngay cả trong chính cơ quan thực thi chống tham nhũng cũng tồn tại việc ăn hối lộ. Thông thường, các phu nhân được miễn truy cứu trách nhiệm hình sự vì họ không phải là chính trị gia. Nhưng điều này lại khiến nhiều người bức xúc. Trong quá trình điều tra vụ việc liên quan đến đệ nhất phu nhân, dường như đã có nhiều thỏa thuận ngầm diễn ra, dẫn đến việc điều tra Kim, người trực tiếp phụ trách vụ án, đã không thể chấp nhận được kết quả cuối cùng. Theo thông tin, ông đã bộc lộ sự bất bình mạnh mẽ với những người thân cận trước khi quyết định tự kết liễu đời mình. Nhiều người cho rằng sự ra đi của ông phản ánh sự bất lực và uất hận khi không thể theo đuổi đến cùng lý tưởng về công lý trong môi trường bị thao túng bởi những thế lực ngầm. Điều tra viên Kim được biết đến là một người chính trực, luôn mong muốn công bố toàn bộ bằng chứng thu thập được cho một cơ quan chính phủ độc lập, nơi có thẩm quyền điều tra cả phu nhân của các quan chức. Tuy nhiên, mọi nỗ lực của ông đều bị ngăn cản. Cơ quan chống tham nhũng chỉ tập trung vào các quan chức được bầu cử, chứ không động đến phu nhân của họ. Sự thờ ơ này đã khiến điều tra viên Kim bất mãn sâu sắc. Điều này cũng cho thấy những lỗ hổng lớn trong hệ thống luật pháp của chính phủ. Dẫu vậy, những vụ việc tương tự không phải là chưa từng xảy ra. Trước đây, một vụ bê bối liên quan đến vợ của Bộ trưởng Tư pháp đã gây rúng động, dẫn đến sự sụp đổ của cả gia đình đó. Cuộc sống của họ bị hủy hoại hoàn toàn sau khi những hành vi tham nhũng của người vợ bị phanh phui. Đây chính là minh chứng cho quy luật nhân quả trong chính trị. Tuy nhiên, cái giá của sự trả thù trong những vòng xoáy như vậy lại thường dẫn đến hậu quả không chỉ cho người vi phạm mà cả những người liên quan. Giới chính trị Hàn Quốc đã không ít lần chứng kiến những vòng luân hồi u ám này, khi những người bị hại hoặc người thân của họ tìm cách đáp trả. Sự ra đi của điều tra viên Kim được cho là có liên quan đến áp lực từ vụ án đệ nhất phu nhân. Ông bị nghi ngờ đã trả giá vì dám điều tra những vấn đề động chạm đến bộ đôi quyền lực. Vụ việc liên quan đến bà Kim Keon-hee đặc biệt thu hút sự chú ý của dư luận vì nó liên quan đến những món hàng xa xỉ. Tổng giá trị các món quà hối lộ, bao gồm túi Dior và mỹ phẩm, khi quy đổi ra tiền mặt chỉ khoảng 5.000 đô la. Tuy nhiên, chính nguồn gốc của những món này đã khiến công chúng phẫn nộ. Sau đó, ông Kim xuất hiện trên sóng truyền hình trong vai trò lãnh đạo đảng đối lập của Tổng thống, khiến tình hình càng thêm phức tạp. Ông từng tranh cử Tổng thống một lần nhưng thất bại, và sau đó bị cáo buộc nhận hối lộ một khoản tiền khổng lồ là 50 triệu đô la,
liên quan đến các giao dịch đất đai mờ ám. Tuy nhiên, các cáo buộc này không gây được sự chú ý mạnh mẽ như vụ án chiếc túi Dior, bởi tính phức tạp của các thủ tục giấy tờ và thiếu sự rõ ràng khiến công chúng khó theo dõi. Ngược lại, vụ án chiếc túi Dior lại quá trực quan, dễ hiểu và là một biểu tượng của sự xa xỉ trong bối cảnh tham nhũng, khiến nó trở thành tâm điểm phản đối của dư luận. Đáng lẽ ra, người xuất hiện trên truyền hình để bàn về vụ án tham nhũng của đệ nhất phu nhân là điều tra viên chính. Nhưng thay vào đó, mọi tiêu đề giật tít lại xoay quanh một câu chuyện chẳng đáng nhắc đến: nam thần tượng Suga của nhóm BTS và vụ bê bối về chiếc xe điện của anh. Hình ảnh Suga nằm trên vỉa hè cùng chiếc xe nhanh chóng chiếm sóng mọi trang truyền thông, đẩy các thông tin quan trọng khác ra ngoài lề. Trước đây, một sự việc như thế này có lẽ sẽ không thu hút được sự quan tâm từ khán giả quốc tế. Nhưng ở thời điểm hiện tại, với tầm ảnh hưởng của nhóm nhạc BTS, rõ ràng Suga đã bị lôi ra làm lá chắn trong một màn che mắt dư luận đầy tính toán. Không khó để nhận ra rằng đây là một phần của chiến lược truyền thông đã được ký kết và sắp đặt từ trước. Tuy nhiên, chỉ người trong cuộc mới có thể hiểu rõ toàn bộ câu chuyện. Điều đáng nói là nếu tất cả những ồn ào này chỉ để chuyển hướng sự chú ý khỏi vụ chiếc túi Dior của đệ nhất phu nhân, thì nó thực sự bất công. Nó chẳng khác gì việc loại bỏ những con người đang cố gắng làm đúng bổn phận của mình, đại diện cho công lý và sự minh bạch trong xã hội, chỉ để thỏa mãn trò chơi quyền lực của những kẻ đứng sau. Và trong trò chơi đó, họ không ngần ngại hy sinh danh tiếng của một trong những thần tượng K-pop nổi tiếng nhất hiện nay. Suga không chỉ là một nghệ sĩ, mà còn là người đã mang lại rất nhiều sự mến mộ và quan tâm của bạn bè quốc tế dành cho Hàn Quốc. Thế nhưng, những người nắm quyền lực sẵn sàng hy sinh một nam nghệ sĩ nổi tiếng chỉ vì chiếc túi da Dior, một món đồ vốn đã trở thành biểu tượng của sự xa xỉ và tham nhũng trong vụ án của đệ nhất phu nhân. Vậy nhưng, với tất cả những ồn ào xoay quanh Suga, chiếc túi Dior đó giờ ra sao? Đệ nhất phu nhân từng tuyên bố không nhớ đã để chiếc túi ở đâu, nhưng các điều tra viên cuối cùng đã tìm thấy và nộp lại cho chính phủ. Tưởng như câu chuyện sẽ dừng lại ở đó, nhưng không, người ta vẫn cần một con tốt thí mạng để che đậy và làm dịu dư luận. Người dân Hàn Quốc có quyền biết sự thật, nhưng điều đáng buồn là phần lớn họ lại bị cuốn theo những câu chuyện rời rạc về cuộc sống của những người nổi tiếng, được dựng lên để đánh lạc hướng. Và thay vì tìm hiểu kỹ càng, nhiều người sẽ lại dễ dàng bị thao túng bởi các trò chơi truyền thông đầy khéo léo. Trường hợp của Suga là một minh chứng rõ ràng. Một thần tượng nổi tiếng, vốn dĩ không liên quan gì đến việc điều tra xoay quanh chiếc túi, lại bị biến thành tâm điểm tranh cãi. Trong khi đó, những vấn đề cốt lõi như vụ tham nhũng liên quan đến đệ nhất phu nhân hay hệ thống quyền lực ngầm đứng sau tất cả những sự việc này lại bị che mờ. Điều này cho thấy rằng, dù các chiến thuật truyền thông đôi khi quá lộ liễu, nhưng chúng vẫn có tác dụng lớn trong việc thao túng dư luận. Và có lẽ, mọi người cần cẩn thận hơn khi tiếp nhận những thông tin, biết chọn lọc và tự mình phân tích để không trở thành nạn nhân của những trò chơi quyền lực này. Chỉ khi đó, xã hội mới có thể bước gần hơn tới sự công bằng và minh bạch thực sự. Câu chuyện hôm nay đến đây đã kết thúc. Các bạn nghĩ sao về những trò chơi quyền lực phía sau các scandal của người nổi tiếng? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé! Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án hấp dẫn trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.